Người đã lừa dối bạn sẽ thay bạn sinh bệnh. Người đã ức hiếp bạn sẽ thay bạn chịu khổ. Người không trả tiền bạn sẽ gánh tai họa thay bạn. Người làm tổn hại bạn sẽ thay bạn tiêu trừ nghiệp. Nhân quả đừng đợi thấy mới tin, ông trời không bỏ sót ai. Hãy sống tử tế, dù chuyện gì xảy ra cũng đừng oán hận ai. Oán hận chỉ làm tổn thương chính mình. Hãy để mọi việc cho trời xanh quyết định. Sống tử tế với người, phước lành có thể chưa đến ngay, nhưng họa đã tránh xa. Làm điều xấu với người khác, mặc dù họa chưa rõ, nhưng phúc đã rời xa bạn. Khi sự tu tập của bạn ngày càng cao thì sẽ thấu hiểu được mỗi người ở xung quanh. Không có tốt xấu, không có đúng sai. Chỉ có ở từng tần số năng lượng khác nhau hiện hóa ra những trạng thái khác nhau, đưa ra những lựa chọn khác nhau, có những hành vi và lời nói khác nhau. Khi đã hiểu được điểm này, bạn sẽ sản sinh ra tình yêu và lòng từ bi chân thật.